Xuống hố rồi con cháu nó vẫn thắp hoa quả, nó vẫn thắp gà xôi, nó báo là lạy cụ lạy ông lạy bà phù hộ cho con năm nay là làm được 1 tỷ, cho nên là mình vẫn phải về để phụng sự chúng nó. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Để tôi giúp cho anh em thức tỉnh cái việc học này với cái việc đầu tư này là chúng ta tập trung vào cái gì. Thế vậy là hiện tại mình đang ở đây. Ở đây tôi không biết là cái bức tranh của anh em như hôm trước chúng ta gạch đầu dòng. Đấy, cái bức tranh của chúng ta đang ở đây. Đây, cái tờ sớ của chúng ta đây. Cái tờ sớ chúng ta gạch đầu dòng có từng đấy thứ đây. Thế vậy là đến một lúc nào đấy là chúng ta ở đây. Đấy, chúng ta ở đây. Đây là trên một cái hành trình cuộc đời nhá. Nó cứ dài mãi như này. Nó dài mãi không bao giờ có điểm dừng. Lúc nào mình xuống hố mình vẫn làm việc. Xuống hố rồi vẫn làm việc anh em ạ. Xuống hố rồi con cháu nó vẫn thắp hoa quả, nó vẫn thắp gà xôi, nó báo là lạy cụ lạy ông lạy bà phù hộ cho con năm nay là làm được 1 tỷ, cho nên là mình vẫn phải về để phụng sự chúng nó. Cho nên là chết rồi con đừng ngủ đâu. Cho nên là nếu như kiếp này mà không làm nên lên trốn thì đến kiếp sau còn làm gấp 5 gấp 10 lần luôn. Đấy, tin tôi đi. Cho nên kiếp này còn chừng nào mà còn lười thì đến kiếp sau còn làm gấp nhiều lần luôn. Rồi, thế vậy là cái hành trình chúng ta ở đây. Giả sử đây là một cái điểm chạm, đến đây là một cái điểm mà chúng ta mong muốn. Đấy, giả sử cái điểm này thì cái điểm này là chí ít là chúng ta cũng tự chủ về tài chính này. Đầu tiên tự chủ này, thứ hai là có của ăn của đẻ này. Và nếu như mà ngon lành nhất ấy, là chúng ta gì? Tổng cái dòng tiền tạo ra hàng tháng tự động, ví dụ như là nhà cho thuê, cổ phiếu, cổ tức, tất cả các loại mà nó lớn hơn cái nhu cầu thực tiễn của chúng ta thì lúc đấy được gọi là tự do tài chính. Đấy, tôi lấy cái ví dụ như thế này. Thì đến lúc mà gọi là tự do tài chính ấy, chỗ này gọi là tự do tài chính. Đấy, tự do tài chính. Nhiều người bảo rằng là thế về tự do tài chính để làm gì? Thì có người nói rằng là em mong muốn tự do tài chính để em không phải làm việc nữa, để em suốt ngày lang thang đi chơi. Nhưng mà thú thực không phải như vậy đâu. Đến lúc tự do tài chính rồi bạn lại còn muốn làm nhiều hơn như thế. Tại sao tôi lại vẽ một cái đường dốc lên như này? Bởi vì khi đạt được tự do rồi lại muốn làm được nhiều hơn. Tất nhiên là cái nhu cầu nó sẽ là vô tận, nhưng cái quan trọng ấy là khi mình đạt được cái con số này rồi ấy là mình lúc đấy có nhiều trải nghiệm này, mình có nhiều kiến thức này, mình có nhiều sự hiểu biết này, mình lại muốn làm để hỗ trợ cho con mình, cho em mình, cho anh em nhà mình này, cho tất cả những người xung quanh mình. Thì có nghĩa là gì? Mình vẫn phải vận động, đúng không ạ? Thế vậy là đến cái chỗ này thì nó gồm có hai thứ rất là quan trọng, đó là tài sản, rất là quan trọng, và cái thứ hai đó là dòng tiền. Nó có hai cái thứ này thôi. Cả cuộc đời chúng ta đi làm vì cái gì? Vì hai cái này. Cho nên nếu như các bạn không biết hai cái này ấy, là chúng ta sẽ lang thang lông bông mãi không bao giờ có cái này. Tài sản, mà tài sản nó phải tạo ra tiền. Đây, tài sản nó phải tạo ra cái dòng tiền này. Thì lúc đấy bạn mới được gửi cái dòng tiền này, chúng ta mới giúp được cái này, mới được tự do tài chính, đúng chưa? Thế vậy cái tài sản bạn có được thì thông qua hoạt động đầu tư dài, hay còn gọi là mua tích sản. Còn cái dòng tiền này bạn có thể đến với mình bằng nhiều cách. Đây, dòng tiền nhá, dòng tiền. Nó đến với mình qua nhiều con đường. Dòng tiền đến với mình thông qua nhiều con đường. Một, đó là tiền công hay tiền lương đấy. Mỗi một tuần lương của tôi là 1 triệu đồng. Một tháng tôi có lương của là 4 triệu đồng. Lương cao không anh em? Đấy, lương của tôi là trả theo tuần. Mỗi một tuần vợ tôi trả cho tôi 1 triệu. Và mỗi một tháng tôi có lương là 4 triệu. Lương cứng nhá, đấy là lương của tôi nhá, đấy nhá, lương nhá. Rồi, hai là gì? Là tiền thông qua tiền lợi nhuận thông qua hoạt động kinh doanh, hoặc là tiền cổ tức. Cổ tức cái này thì 12 tháng một lần. Lúc đấy mình chia ra 12 tháng. Nếu đầu tư đúng thì 12 tháng có một lần. Còn đầu tư sai 12 tháng không có gì hết. Được chưa? Hoặc là gì? Tiền cho thuê tài sản. Đấy, dòng tiền đến từ cho thuê tài sản. Cho thuê tài sản có thể là gì? Có thể là xe này, đúng không nào? Có thể là nhà này, có thể là gì? Văn bằng chứng chỉ này. Văn bằng chứng chỉ cho thuê được không anh em? Cho thuê được, thuê ác cái chứ. Cái chị gì làm dược đấy, chị cho thuê mỗi tháng mấy triệu ấy, phải không anh em? Cho thuê văn bằng chứng chỉ này. Hoặc là gì? Còn gì nữa không? Cho thuê tri thức này, vân vân. Lúc đấy là gì? Cho thuê tri thức là gì? Là đi tư vấn đấy. Đấy, thì tất cả những cái thứ này ngoài ra nó còn có vài cái thứ khác nữa. Ngoài cái vài thứ nữa đây chưa hết đâu nhá. Nó có nhiều thứ nữa. Đấy, thế vậy là nào chúng ta nhìn này. Dòng tiền, đấy, dòng tiền thì nó đến chúng ta là nếu mà làm công làm lương thì mỗi tháng của tôi chỉ maximum được 4 triệu thôi. Cái này nó không thể tăng đột phá được, đúng không nhỉ? Cái này rất khó. Cả một tập đoàn hàng chục nghìn con người chỉ có vài người kiến trúc sư trưởng có lương 400-500 triệu một tháng thôi. Đấy là số đếm trên đầu ngón tay. Mà cái tập đoàn đấy cả mấy chục nghìn người, chỉ có vài người là có 300-400 triệu một tháng thôi. Còn lại là hầu hết là công lương nó rất thấp, đúng không nào? Cho nên là cái này
mình vẫn phải có, được chưa? Lợi nhuận của hoạt động kinh doanh, có rất là nhiều anh chị có cái mô hình kinh doanh rất lớn thì cái lợi nhuận này là cũng ok đấy. Đấy, cổ tức hàng tháng thì cái này có thể là tăng nó lên được này, được chưa? Cho thuê tài sản cái này cũng có thể là này, nếu như nhiều tài sản thì cái này cũng có thể tăng được này, được chưa? Đấy, cho thuê được. Đấy thì vậy là làm thế nào để chúng ta có được nhiều cái dòng tiền này. Thế vậy là nhiều dòng tiền này thì những anh chị em đã học ở cái lớp 4 ngày rồi đấy, 4 buổi rồi đấy, thì chúng ta biết được rằng là dòng tiền đầu tiên là nó chảy vào bể số 1. Bể số 1 bắt đầu phải động lại một phần. Đấy là cái phần gọi là cái danh mục an ninh. Đấy, an ninh cuộc sống. Sau đó là nó đầy cái phần an ninh thì bắt đầu nó chảy vào bể số 2. Thì cái dòng tiền này nó chảy vào bể số 2 là nó sẽ chảy vào tài sản. Đây, nó sẽ tập trung vào tài sản. Đấy. Tại sao lại phải tập trung vào tài sản? Bởi vì tài sản theo thời gian nó liên tục tăng giá. Đấy, trong ngắn hạn thì nó có thể ảnh hưởng bởi thị trường nó sụt sùi. Nhưng bất động sản trung bình 5 năm tăng gấp đôi. Bất luận xảy ra cái gì, các bạn cứ đầu tư dài hạn đi, tối thiểu 5 năm tăng gấp đôi. Chứ còn đừng kỳ vọng lớn hơn nhé. Tất nhiên có những thương vụ tôi đầu tư 10, 11 năm tăng khoảng 10, 12 lần. Đấy là chuyện hoàn toàn xảy ra. Bởi vì là gì? Cái đồng tiền trên thế giới này càng ngày nó càng bị giảm sức mua. Tất cả các loại đồng tiền luôn là càng ngày nó càng giảm sức mua. Mà giảm sức mua thì làm cho tài sản tăng giá. Cho nên là nếu mà chúng ta chỉ tập trung vào làm công ăn lương thôi ấy, chúng ta chỉ tập trung vào mỗi cái dòng tiền này thôi ấy. Nếu mà dòng tiền một là đến từ đây, từ làm công này, hai là từ kinh doanh này, chỉ có tập trung vào dòng tiền qua mỗi hai cái này thôi ấy, mà chúng ta không tập trung vào tài sản, cổ tức là tài sản, đúng không ạ? Tất cả các loại thuê tài sản này là tài sản, thì đến một lúc có thể là chúng ta già, chúng ta không còn cái này nữa, hoặc là nó có lương hưu nó rất là thấp. Hai nữa là công việc kinh doanh sẽ có lúc nó không được thuận lợi, là dòng tiền nó sẽ sụt, đúng không ạ? Cho nên là lúc đấy chúng ta cần phải có thêm các cái dòng tiền đến từ tài sản, được chưa? Đấy, từ đây, rất là nhiều thứ đến từ tài sản. Ok chưa? Cho nên là dòng tiền của chúng ta đầy bể 1 rồi thì nó phải vào bể số 2. Cho nên là tôi cần thiết tôi phải giúp cho anh em nhìn ra cái bức tranh tổng quan của mình trước khi chúng ta vào việc. Phải nhìn ra cái bức tranh lớn trước. Sau đó chúng ta mới vào việc những cái việc kim kim. Những cái việc bóc tách đồ thị là những việc kim kim.